Ở nhà Trinh đứng nãy giờ kế bên anh nó màng hòn hoi cứ ra như là đi tắm vậy á cả nhà. Nhưng mà cả nhà thấy không, anh với lại bé là cứ đứng liên tục ở bếp như vậy luôn á. Xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog. Hôm nay thì Trinh sẽ dẫn mọi người đi qua quận 6 ăn cơm chiên nha. Ở đây là Trinh đang đứng ở địa chỉ là 490/14 đường Phạm Văn Chí, phường 7, quận 6 nha. Phía sau Trinh đây là có hai cha con đang chiên cơm. Và bây giờ khách cũng đang bắt đầu rai rai khoảng tầm 5:30 nha. Bây giờ mời cả nhà theo chân Trinh. Bé đang xóc cơm, nhìn rất là chuyên nghiệp luôn nha cả nhà. Một cái chảo cơm rất là nhiều luôn á. Trinh nghĩ là ở đây á, cái chảo cơm này chắc cũng phải 10 đến 15 dĩa cả nhà. Mà bạn xóc rất là chuyên nghiệp luôn nha, chứng tỏ là bạn làm rất lâu và rất quen tay rồi. Em năm nay bao nhiêu tuổi rồi hả? Dạ 16. Bạn mới 16 tuổi thôi á, nhưng mà thấy bạn làm không rất là chuyên nghiệp luôn á. Cả nhà ơi, phía bên là anh chủ quán nha, anh đang chiên gà. Cả nhà ở đây thì Trinh thấy là có cơm chiên Dương Châu có ha, rồi có cả cơm chiên gà xối mỡ các kiểu nè ha. Bây giờ anh bắt đầu bé này là em đang làm món gì á bé? Dạ cơm Dương Châu. Cơm chiên Dương Châu. Mình chiên trứng trước. Dạ. Mình chiên trứng trước hả? Dạ. Rồi anh chiên một cái chảo gà luôn á cả nhà. Không hành nha, Dương Châu. Dạ. Lên ngon luôn á. Nhìn anh với em trai xóc rất là chuyên nghiệp luôn nha cả nhà. 2 năm mấy học việc mà bây giờ chiên mà xóc chảo như thế này là biết là em đã học rất là lâu rồi. Cái kiểu là em cũng rất là rành á. Mới 16 tuổi thôi. Mấy phần á bé? Dạ một phần thêm cơm. Một phần mà nhiều như vậy luôn á hả? Dạ tại cái này là có thêm cơm nữa. Một phần như vậy là giá bao nhiêu em? Dạ 45. 45 là một phần như vậy đó. 50. Thêm cơm là 50. Rồi mình đứng kế bên thôi mà cái cảm giác nó đã rất là nóng rồi. Nhưng mà em đứng cả nhà thấy không? Em xóc với cái lửa lớn như thế, thật sự mà đứng kế bên á, Trinh nghĩ là sẽ rất là nóng. Mà ngày nào em cũng làm như thế và em đứng coi như là cả một buổi chiều tối luôn, cho đến tối luôn cả nhà, chứ không phải là đứng 1-2 tiếng đâu. Trinh là đứng ở đây là chỉ là đứng để quay một vài tiếng thôi là cái cảm giác nó đã nóng rồi. Chứng tỏ là em làm mà lâu rồi, em quen cái cảm giác nó nóng á, chứ thật sự là đứng kế bên nó rất là nóng luôn á cô chú anh chị. Tại vì cái lửa này á, đa phần là cái lửa khè ra cho nên nó sẽ rất là mạnh để cho cái cơm của mình nó tơi và nó xốp ở trên chảo á. Cho nên là phải làm cái lửa lớn như thế này thì cơm nó mới ngon nha cô chú anh chị.
rửa chảo và coi như là chà chảo ngay tại trên bếp luôn. Rồi đổ nước xuống thì cũng trên cái bếp này luôn. Rồi có cái chỗ thoát nước á, nó có cái lỗ để nó thoát nước ở bên dưới nha cả nhà. Anh đang chiên món gì vậy anh? Cơm chiên hải sản. Rồi đứng ở lửa lớn, em đứng kế bên mà nóng quá trời luôn, quen tay anh ha. Đứng biết nó quen. Dạ. Ở đây là bao nhiêu người làm anh? Dạ. Nếu tính ra đứng bếp á anh ạ? Bếp 3 người. Dạ. Dạ bữa nay tại con nó nghỉ á, nó bệnh. Bệnh hả anh? Rồi là coi như cái bạn hồi nãy là học trò của anh. Dạ. Con của anh là bé thường thường cũng là ra đây phụ luôn. Đúng rồi. Dạ. Rồi bữa nay nó bệnh, nó nghỉ. Dạ. Là mới bệnh hôm nay thôi hay là hôm bữa qua? Hôm qua. Vậy là xui tụi em hôm nay tới là không được gặp em bé. Cái phần cơm anh đang chiên là tính là bao nhiêu? Cơm một hộp vậy là 45.000. Một hộp 45.000 nha cả nhà. Bên trong là sẽ có tôm, mực, hột gà. dạ. Rồi 3 món thôi. Anh làm lẹ tay lắm luôn á cô chú anh chị. Quán của mình thì mở từ mấy giờ tới mấy giờ anh ha? Là 2 giờ chiều. Dạ. 2 giờ chiều tới 2 giờ chiều dọn ra là 3 giờ mấy mới có được đồ bán. Dạ. Bán đến 12 giờ khuya. Bán tới 2 giờ khuya luôn. 12 giờ. 12 giờ khuya. Là coi như là hai người đứng bếp chính, mình có thay ca với nhau không anh? Dạ không. Dạ. Hai cha con làm. Dạ. Cái giờ cao điểm là mấy giờ là đông khách anh ha? Vậy mà giờ 6 giờ mấy 7 giờ tới 8 giờ. Tính ra là quán mình bán được lâu chưa ạ? Dạ. Tính ra là quán của mình bán được lâu chưa ạ? 13, 14 năm rồi đó. Dạ. Vậy là anh cũng theo cái nghề này rất là lâu luôn rồi đó. Hồi xưa thì gia đình mình có theo cái nghề cơm chiên này không anh, hay là anh là đời đầu? Có xưa là thấy bên bà vợ á. Dạ. Nó mở ra bán á, rồi mình tự xào tự ăn. Tự học nghề nó dạy nghề mà. Dạ. Từ từ nó biết cũng quen thôi. Dạ. Rồi bây giờ là có truyền nhân rồi đúng không, là mấy đứa con? Vậy là bên vợ là chắc là cũng gốc người Hoa hả anh? Dạ anh là người Hoa, vợ là người Việt. Anh là người Hoa, tại vì em nghĩ là những cái món này là của người Hoa làm ra. Anh là gốc người Hoa luôn. Dạ. Mình đứng nóng như vậy nhưng mà mình không có đeo khẩu trang gì hết luôn hả anh? Dạ đeo khẩu trang nó ngọt lắm. Chịu không nổi đúng không? Nó ngọt. Dạ. Vậy nó đỡ ngọt. Dạ. Ở đây thì mình có bán qua app không hay là chỉ có dạ không. Khách tới ăn thôi? Không có bán app. Từ khi mà mình lên YouTube với lại TikTok á, thì anh thấy cái lượng khách á, nó có đông hơn trước nhiều không? Nó có chứ, nó sẽ lên. Dạ. Rồi mình đông như vậy mình làm có kịp hay không? Tại vì có hai biết thôi. Làm không sởi. Rồi anh có sợ là giống như kiểu mình làm không kịp á, khách sẽ đứng chờ rồi mình ngại cái điều đó không anh? Giờ cũng phải chịu. Có nhiều cái mình thấy khách đến rồi mình cũng mừng như vậy. Dạ. Có cái mình bán không kịp phải chịu. Nhưng mà khách yêu thương mình thì cũng phải ráng chờ đợi đúng không? Tiếc. Dạ. Người ta chờ lâu quá có khi nào người ta đi không anh ạ? Có chứ, có cái người ta thấy lâu quá. Dạ. Xào sườn xào chua ngọt luôn. Xào nước sườn xào chua ngọt luôn nè. Cái này là cái phần mà nước sốt á, để mà làm trong cái phần mì xào á cả nhà. Ở đây thì Trinh thấy là có mì xào nữa nha, có mì xào nè, bánh phở rồi đầy đủ hết nha cả nhà. Cái nước sườn xào chua ngọt. Đây anh đang làm nước sườn xào chua ngọt nè cả nhà.
đây anh mới làm xong rồi anh nêm nếm nha. Cái này là sườn thịt. Cái nước đó là nước là giấm. Cái màu đỏ Là không, cái màu đỏ là cái đường á, mình bỏ đường đường vàng á, nó ra cái màu này. Thường là cái nước sốt rồi là ra đây mình mới làm đúng không anh? Đúng không có rồi. làm trước. Cái này có phải là bột năng không anh ạ? Cái đó là bột năng. Dạ. Để tạo cho cái nước sốt nó Nước xanh. sệt sệt đó. Dạ. Ngon lắm. bình thường là mình chuẩn bị được bao nhiêu phần anh? Cái này là mấy phần? Cái này có hơn chục phần. Là cái này mình làm trước luôn, khi nào khách tới là xong là Tại mình. có nhiều cái mình không làm trước á, khách vô đông á mình làm không có sợ. Ép buộc phải làm hơi nhiều chút. Dạ. Nhưng mà mình làm trước như vậy thì cái sườn nó có bị khô không anh? Không, mình sẽ mình chiên lại, mình hâm mới lại cho nóng lại. Dạ. Nói chung ra lúc nào mà làm là cũng hơi nóng. Dạ. Cái nước sốt của cái sườn á cả nhà, nhìn cái màu lên rất là đẹp nha. Cái đó là không phải là anh bỏ màu đâu nha cô chú anh chị. Cái đó là anh bỏ đường. Cái phần mà lên màu đó là phần đường. Đúng rồi, không đúng rồi. Còn bây giờ là anh bắt đầu bỏ thêm mấy cái nguyên liệu để mà ăn kèm trong cái phần sườn xào chua ngọt. Anh làm nhiêu đây là bao nhiêu phần sườn xào chua ngọt anh ạ? Hơn chục phần. Hơn 10 phần. Nếu mà cơm kèm với lại sườn xào chua ngọt thì cái giá nó như thế nào anh hả? 55.000. 55 Cơm luôn. luôn cơm. Sườn là 50 sườn thôi. 5 cục sườn luôn á hả? Còn mà không lấy cơm mà được 7 cục. Còn chấm cháu cũng phải dòm về. Tại sườn em thấy giá nó cũng cao á, mà giá vậy là cũng ổn á. Bình dân. Dạ, bình dân. Khi mình cho bột năng vô là mình phải quậy đều tay như vậy anh ha. Đúng rồi. Cả nhà thấy không, mới một xíu rồi khi mà anh quậy đều tay lên là cái bột năng á, nó sẽ tạo cái độ sánh cho cái phần nước sốt á, nhìn rất là ngon ha. Mình cảm giác là mình nhìn cái màu thôi là đã thấy nó bắt mắt rồi. Còn ăn thì cảm nhận của riêng mỗi người, nhưng mà Trinh thấy như vậy là rất là ngon và đẹp đó. Đối với Trinh như vậy là ok cả nhà đó. Giờ anh cho vô trong cái thau sẵn ở bên đây nha. Đó là nước sốt của sườn xào chua ngọt nha cả nhà. Coi như là cứ làm xong là mình rửa chảo liền luôn. Dạ, đúng rồi. Cái này là mình đang làm món gì vậy anh ạ? Nước sốt hủ tiếu xào. Nước sốt của hủ tiếu xào nha cả nhà. Là lúc nào mỗi một lần vậy là anh làm trước khoảng mười mấy phần vậy. Đúng để rồi, sẵn hết. Mười mấy phần. Thơm lắm luôn cả nhà. Trên đứng đây mà thơm cái mùi tỏi á, nên rất là thơm luôn. Cái nước anh vừa bỏ vô là nước gì anh hả? Nước xương. Nước hầm xương ra nha. Xương ống á. Để cho nó ngọt cái nước sốt. Chắc không? Thật sự mà nói là món người Hoa á cả nhà, cái nguyên liệu và ngay cả cái nêm nếm nó cũng rất là cầu kỳ nha. Đó,
Nhưng mà khi mà ra thành phẩm á, thì cái món ăn nó rất là ngon. Thật sự luôn á. Cái món ăn của người Hoa á, Trinh ăn á, Trinh cảm nhận là có rất là nhiều món ngon. Ví dụ như hủ tiếu xào này cũng ngon nè, hoặc là sườn xào chua ngọt nè, hoặc là cơm chiên Dương Châu các kiểu á, ăn nó sẽ rất là ngon. Và nó cũng không kén người luôn. Người lớn hay là trẻ nhỏ gì cũng đều thích những cái món như thế này. Nói chung là chiên xào á là sẽ dễ ăn nha cả nhà. Tuy là nó nhiều dầu mỡ một chút xíu nhưng mà cũng vẫn có những cô chú anh chị thích ăn những cái món chiên xào như thế này. Như bản thân Trinh thì Trinh cũng rất là thích nha. Đây là cái thau bột năng tiếp theo anh pha để anh chuẩn bị vô cho cái phần nước sốt của mì xào. Đâu chắc mình đối tượng quen thôi anh. Dạ quen. Có cái nào cho lố tay không? Dạ cũng có chứ. Rồi lố là sao anh? Chuyện bình thường. Lố Rồi. tay mình xử lý lại. Ví dụ như bột mà nước lỏng quá thì thêm bột vô á. Dạ đúng rồi. Rồi đặt quá bây giờ thêm miếng nước sốt vô. Dạ. Cũng nói ra làm quen cũng ít khi nào vậy lắm. Dạ. Tính ra cũng mười mấy năm rồi mà. Cũng ít khi nào bị lố tay, cũng lâu lâu chắc cũng phải có. Dạ. Dạ. Cái giá này là 10 mấy theo hồi đó anh vừa mở quán là tới giờ luôn á. Nhưng mà bây giờ giá cả leo thang mà anh không lên giá. Dạ nói chung ra là cũng có lên chứ. Dạ. Hiện tại là cũng là cơm rồi cũng 45.000 một phần. Cơm gà 55.000. Dạ. Cái giá đó là anh thấy ổn chưa hay là anh Nó tại nói chung ra mình cũng đi Bình Điền á. Dạ. Rồi giá cả nó cũng bớt rẻ đồ tươi. Dạ. Mình cũng bán tương đối đủ cuộc sống mình thôi. Cái nồi nước sốt của mì á cả nhà, nó sôi ủng ục trên bếp luôn. Rồi giờ anh cho rau vô. Dạ. Cho má ít cá về. Bây giờ thì khoảng tầm 6 giờ thôi và Trinh đã thấy là khách cũng bắt đầu đông dần đó cả nhà. Giống như cái giờ này cũng là giờ ăn tối rồi đó. Từ ngoài đường cây không cái xoài nè, rồi phía bên trong nói chung là cũng có số lượng bàn cũng không có nhiều. Nói chung là quán nằm ở góc đường á. Nãy giờ có đọc địa chỉ chưa? Ở ngoài 490 á, sạc 14. chảo này rất là to luôn đó cả nhà. Nó bưng ở đây. Cái nước sốt còn nóng hổi luôn đó. Bây giờ bắt đầu là chị làm mì giòn đó cả nhà.
Biết rồi, có thấy có gì bây giờ nữa Đây hình như là vợ của anh á, xã của anh ra phụ đứng bán luôn. Nói chung là cả gia đình bán. Hôm nay thì con của anh bị bệnh cho nên là Anh Tỷ mở đèn giùm em cái. không, cái này bây giờ có gì lên nè. Đó rồi, coi như là những cái công đoạn chính, ví dụ như làm nước sốt sườn chua ngọt hay là mì xào rồi thì anh làm, còn bé ở bên là chỉ là chiên cơm. Phụ họa hay giống như là xào được cái nào mình cho xào. Dạ, nhưng mà rồi cũng từ từ cũng lên tay sẽ làm được những cái món Đúng chính rồi. đúng không anh? Bé cũng làm được 2 năm rồi mà. Dạ. Ý là mình chưa an tâm để cho bé làm hay là sao anh? Dạ cũng nói chung gia nhiều món là cũng thấy xào được là thấy đưa cho bé xào. Dạ. Xào khô lên đi. Xóc cái này liếc lên cơ tay luôn anh ha. Ừ, đúng rồi. Chị đứng ở đây chút xíu thấy nóng dữ luôn phải không? Dạ. Ừ. Vừa nóng mà vừa lên cơ Đúng tay. rồi. Nhưng mà em thấy ở đây một điều cái là rất là hay là da anh rất là trắng, dù đứng kế bên cái bếp trắng tươi luôn, mà con trai của anh cũng rất là trắng. Thường là đứng ở lửa nóng là nó hay táp lửa, nó sẽ làm cho da mình nó không có trắng. Ở đây thì Trinh thấy là coi như là có 2 cái hệ thống hút khói luôn á cả nhà. Bây giờ hút là phải lên trời, cho nên là dù khách đứng hoặc là ngồi ở đây, nói chung là đứng mua hàng hoặc là ngồi ở đây thì cũng sẽ không có bị ám mùi khói và cũng không có cảm giác khó chịu bị nóng á cả nhà. Ngồi ăn thoải mái luôn, không có bị nóng. có ai trả không? Anh trả trên bàn á. Một dĩa vậy là 45.000 đó. Ồ, đầy luôn chứ nhiều lắm luôn á. Cái đó là cơm dư ra. Cơm cơm hải sản. Dạ. Cả nhà Trinh đứng nãy giờ kế bên anh nó mà hoi cứ ra như là đi tắm vậy đó cả nhà. Nhưng mà cả nhà thấy không, anh với lại bé là cứ đứng liên tục ở bếp như vậy luôn á. Thì lâu lâu bé nó cũng rời đi một xíu, coi như là nóng quá hoặc là ví dụ như không có khách thì bé sẽ rời đi đó. Nhưng mà anh vẫn luôn là lúc nào Trinh thấy anh cũng đứng ở đây hết. Tính rồi. Nên anh đập trứng là như một đầu bếp chuyên nghiệp thực sự cả nhà thấy không? Chỉ dùng 2 ngón tay thôi để bạch cái trứng đó thôi. Coi như là bếp lúc nào cũng rội lửa liên tục ha. Như một ảo thuật giá trời, bốc lửa luôn trên chảo.
Thường á là khách đến đây là ăn cái món gì nhiều nhất anh? Nói chung ra là món nào anh cũng bán được á. Có khi là vậy. Tương đối Dạ, tương đối đều đều đều. Cơm hải sản với hủ tiếu xào là anh bán nhiều nhất, hai món đó. Cái món gì là đặc biệt nhất của quán mình? Ví dụ là đặc biệt nhất là anh thấy cái miếng xào á. dạ, giá bao nhiêu anh hả? 80. 80.000. Miếng xào đó là xào với gì ta? Xào với tôm cũng được, xào với thập cẩm cũng được, xào với bò cũng được. Cũng là 80.000 một phần. Dạ. Cả nhà ơi, đây là phía sau của khu bếp nè. Toàn cảnh thì Trinh thấy là cũng khá là đơn giản luôn ha. Bên đây thì vợ của anh chủ nè đã đứng sẽ ra món, còn anh với lại bé thì sẽ đứng ở bên bếp bên kia sẽ là làm món. Cảm ơn anh nha. Trời ơi, dễ thương ghê không cả nhà. Tới quay anh còn cho nước uống nữa nè. Anh chị rất là dễ thương, mà nói chung là anh chị còn rất trẻ luôn á. Vợ của anh cũng khá là xinh gái nha. Nhìn nãy giờ chị cười không à, chị không có nói chuyện. Chắc là phải nói chuyện với chị vài câu á. Chị quê ở đây luôn hả? Chị là gốc Sài Gòn luôn hả? Quê Phan Thiết. Tính là chiều nào chị cũng ra phụ anh hết. Dạ. Coi như là nghề chính của gia đình luôn. Nhà mình được mấy người con chị? 3 con. 2 trai 1 gái, mà hình như 2 bé là em thấy ra đây cũng phụ ba hết rồi đúng không chị? Dạ. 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 Coi như cái công đoạn này á mình chắc phải mất cả ngày, giống như sáng mình có phải chuẩn bị nguyên liệu không chị? Sáng là phải có người làm. Sáng phải có 2 người làm. Là coi như là mà 2 người làm đó là mình phải mướn. Là sáng là mấy giờ là mình sẽ bắt đầu làm chị ha? 8:30 sáng làm đến 12 giờ. Chiều 1:30. 1:30 là đi 5 người dọn. Tại đây là người. Là mình ở gần đây không chị? Đó, nhà bên đây sẽ bên đây. Nhà sẽ bên đây, xong mình dọn ra nó cũng có mấy cô, là những cô này là bà con trong nhà hay là sao chị? Cô Ruột. còn mấy người làm phụ. Người phụ. Chị nhìn trẻ lắm cả nhà. Rất là dễ thương. Ở đây là cô của chị, nói chung cũng là người trong gia đình cùng nhau làm ra cái món thì cả nhà ha. Giờ là chưa có khách, với một xíu nữa là chắc là sẽ chạy phải không? Chạy liên tục. Dạ. Coi như là mình đứng múc chính luôn. Để sốt giữa luôn cái chảo luôn này, sốt có nguội rồi. Bữa này phải ra món, phải hộp á. Dạ. Ảnh chai kìa. Bên đây người ta kêu, ở đó trên đó người ta kêu cái gì là mình phải để ý là phải đưa ra món cho cái người xào. Dạ. Phải hộp như đó cho nó lẹ. Phải lẹ tay đó. Có khi nào mà số lượng khách tới mà mua số lượng giống như vài chục phần luôn rồi mình làm không kịp không? Có, giống đông quá cái nó đi mình thấy cũng ổn ý. Cháo mình là đông quá. Dạ. Có nhiều người cảm 45 đúng không? Đúng rồi, 45 là thấp nhất. 45. Dạ. Nói chung ra là mình muốn bán 55. 60. Đông quá. 70. Cả nhà ơi, hồi nãy giờ là Trinh đã quay cũng như là trò chuyện với anh rồi để xem cái công đoạn anh làm ra một cái món của người Hoa là như thế nào á. Bây giờ Trinh sẽ gọi món và anh trải nghiệm thử nha. Anh ơi, làm cho em một phần sườn xào chua ngọt với cơm, với lại một phần tôm xào thập cẩm. Dạ. Rồi, bây giờ Trinh sẽ vô trong nha cả nhà.
Xào hải sản này Thắng. Xào hai cái thêm tôm thêm á. Cái hai cái dĩa đây rồi, cái sườn. Mỗi Hải sản là mình cắt sẵn như vậy luôn, phân ra chén luôn. rồi ngò tiên. Cái đó là mấy phần cơm hải sản nha con? Ở trong nhà đây cho nó thoải mái hơn. Dạ em ăn này. Dạ đấy ạ. Rồi em cảm ơn anh nhiều. Thấy ớt tôm với củ hành thôi. Hành đồ đầy đủ rồi nè. Cả nhà ơi, đây là phần cơm của Trinh, sườn xào chua ngọt kèm với lại cơm. Hay cái này thì hồi nãy Trinh có hỏi giá của anh rồi thì anh nói là giá khoảng 55.000 nha. Còn đây là phần cơm của bạn của Trinh, bạn đi cùng với Trinh đó để quay phim đó, thì đây là phần cơm với lại là cái đồ xào thập cẩm nha, dạng sốt nha cả nhà ha. 55.000 mà cả nhà thấy không, khá là nhiều luôn á. Cái dĩa này không là Trinh đã thấy nó nhiều rồi nè. Cơm thì cũng khá là nhiều. Nếu mà ví dụ như mà ăn ít á, đi 2 người ăn vẫn được luôn cả nhà. Nhưng mà còn mà đang đói thì có thể là một phần thì ăn cũng hết một người nha. Bây giờ Trinh sẽ ăn cơm thôi. Đây là cái phần coi như là cơm xào thập cẩm nhưng mà có sốt nè, sốt kẹo nè cả nhà thấy không? Thịt nè, mực nè, mực là nguyên một miếng luôn. Nói chung là miếng bự luôn nha. Đây con tôm nè cả nhà, khá là to luôn nha, chứ không phải tôm nhỏ đâu nha cả nhà. Tôm này là bên ngoài bán giá cũng phải là 180 cho đến 220 một ký á. Rồi có cả viên cá viên chiên, mà là cái này là bỏ vô trong đây luôn, được 2 viên nha cả nhà, 2 viên lận. Thịt là 2-3 miếng luôn, nhưng mà cái nước sốt rất là nhiều để dành cho mình chan cơm ăn rất là ok nha. Rồi thêm có cải thảo với lại cải xanh xào. Cả nhà ơi, bây giờ Trinh sẽ ăn cơm trước nha. Trinh thấy ở đây cơm của anh rất là tơi luôn nè, không? Nó khô, kiểu không quá nhiều dầu đâu cả nhà. Rồi thêm nữa là Trinh thấy cũng khá là nhiều trứng nè, với lại tỏi phi nha, và ngò rí nha. Trinh mời cả nhà cùng ăn với Trinh cơm chiên nha. Đây, bây giờ Trinh sẽ ăn thử cái phần cơm nha. Cơm nêm nếm rất là vừa vị luôn á.
hiểu gì sao mà bán 14 năm và khách đông như thế này là Trinh biết lý do hết á nha cả nhà. Đây. Dù cơm chiên nhưng mà cái hạt cơm rất là mềm, không có bị khô. Ngon lắm luôn. Cái này là cái phần nước sốt nãy anh xào trên bếp này cả nhà. Cái nước sốt nó rất là kẹo. Cái màu nước sốt cũng rất là đẹp nha. Cái này là cái màu đường nó lên nha cả nhà. Rồi ở trong đây thì Trinh thấy là có dưa leo nè, có cà chua nè, rồi có thơm nha. Nói chung là thơm với cà chua là sẽ tạo thêm cái độ chua ngọt cho cái phần nước sốt. Đây là cột sườn đã áo qua bột và chiên lên nha. Rồi một phần á thì để Trinh xem coi được mấy cục sườn nha. Ở đây là hồi nãy Trinh lấy ra một cục đúng không, một cục nữa nhỉ, 2 cục là coi như là 3 cục là 4 cục, 5 cục, đúng như nãy anh nói luôn. Nếu mà ăn kèm với cơm thì sẽ là 5 cục sườn và thêm những cái giống như là thơm các kiểu này nọ. Còn nếu như mà ăn cái sườn không á thì sẽ là 7 cục nha cả nhà. Bây giờ Trinh sẽ ăn sườn trước nha cả nhà. Bên ngoài áo một lớp bột rất là giòn luôn, không có hề bị mềm luôn cả nhà, ngon quá chừng. Cái nước sốt của nó chua vừa phải thôi nha, chua ngọt vừa phải nhưng thiên về cái độ ngọt ngọt nhiều hơn. Và cái phần sườn nè ở bên ngoài khá là giòn nha, bên trong thì vẫn là mềm. Rất là vừa ăn luôn, cái nước sốt ngon lắm cả nhà ơi. Thịt không bị khô. Ngon lắm, khá là mềm, không có bị khô nha cả nhà. Nhưng mà cái phần bột chiên ở bên ngoài á, nó giòn lắm luôn cả nhà. Nó không phải là gì nó thấm nước sốt mà nó mềm nha, nhưng mà rất là giòn luôn. Trinh sẽ ăn kèm những cái loại thơm với dưa leo nha, để cho nó đỡ ngán. Dưa leo dù xào trên bếp lửa nhưng vẫn giữ được cái độ giòn. Ngon quá chừng. Cột sườn to lắm luôn á. Nếu có dịp đến đây cả nhà nên thử cái món này nha. Trinh thấy là cái món này khá là ok so với Trinh. Ngon nha cả nhà. Vẫn thích cái lớp bột bên ngoài, nó vẫn còn giữ độ giòn dù để trong cái nước sốt khá là lâu rồi. Cả nhà ơi, vậy là Trinh với lại bạn quay phim cũng đã ăn xong cái phần cơm của mình rồi. Còn đây là cái menu của quán nè. Trinh thấy là tính ra là cũng hơn 10 món đó nha cả nhà. Cơm là cũng đã có tới 6-7 cái loại cơm rồi, cho mình dễ lựa chọn lắm luôn. Mì cũng như vậy. Và có cả hủ tiếu rồi bánh phở xào rồi rất là nhiều luôn. Nhưng mà ở đây thì anh không có để giá. Nhưng mà như Trinh trao đổi với anh lúc đầu á thì có vẻ là giá nó cũng bình dân thôi, khoảng tầm 40-50. Cao giá nhất thì cũng chỉ có 80 là cái phần miếng xào tôm hoặc là xào hải sản các kiểu nha cả nhà ha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip của Trinh nha. Còn bây giờ thì chắc là Trinh xin chào và hẹn gặp lại cả nhà trong những video clip sau nha. Bây giờ Trinh sẽ vô tính tiền và đi về.